cháy lên tình yêu. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao.
thường bảo. Bảo sao nè? Người ta thường bảo yêu là phải nói, giống như là đói thì mình phải ăn. Nhưng anh thích em mà em không chịu, tình hình hiện tại có vẻ khá cằn. Cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bần thân tay chân nè. Anh thương là thương em thì nhưng mà còn chưa biết ngày nào em mừng. Alo. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước mấy đường canh. Tội đi chơi một mình mà không ngủ, đêm nay lạng quạng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sông anh cũng lội, dù mấy núi mấy đèo anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho chọn chữ tình chữ nghĩa của đôi ta em ơi. Nhập tình anh dắt em đi, nhọc nhằn nào đâu xa chi chi, cần ta chung lòng nguyện thề trọn đời mặn nồng. Dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương, dậy nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chần chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành tháng tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Xin em chớ lo, dẫu còn nắng mưa dài dầu, dù giật đôi dù sao rơi, anh thương em nhớ trên đời. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành tháng tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Cao nhà anh ghé qua, hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Và một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mối lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi em ơi, anh muốn nói là yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình lại xích gần nhau. Thông gia cho ta gần nhau, bao vất vả cũng luôn có nhau. Thầy bối phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mối lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian.
anh thẹn thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình nên, mình đến với nhau đi, cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tao mày cua dính ai tiền tao sẽ lo. Hồi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trời đã cho con một cô gái xinh ơi. Vui lên đi gì để làm lễ chú rể con dâu giờ giờ này ngày lúc 7 giờ tháng ngày 10 tháng tháng 2 năm 2024 giờ làm lễ gia tiên cho ông bà chứng cái chứng gì có nội ngoại hết luôn. Thì nội ngoại chứ chứng chứng giờ giờ mời mời cô dâu rồi ra để làm lễ cô dâu hỏi hả cô dâu hỏi này là mình tầm trong nhà mình không mà vậy vậy thì có gốc gụ đó đốt nhang xá của huyện rồi chưa? Rồi, có gọi hả? Gọi đem gụ lên lên của huyện chưa? Đấy, gói lại để mà đây ly bên đông đông mũi có mấy người á, cái người đó rồi rồi đó. Đó làm lễ chứng kiến ông bà. Rồi quay quay qua ra ra qua tướng một một xá luôn. Mấy bông sáng rồi không? Hai sáng. Cũng xong, giờ tới ông bà cô bác, giờ mình không lao cửa khổ đến đây giữ cái nghề rước dâu cho chú rể. Thì góp vụ để đền ơn với ông bà cô bác. Con cũng nhập tiền gia thất người bác hai không gì hết để tạo giờ đó không dạ bác cảm ơn bác hai xin cảm ơn bác hai với lễ nha xin con nha rồi chú lễ đi chú lễ rồi chú có ngủ luôn bác hai tặng con ớt con tặng hai con con xin phép anh nhìn ra nha, nhìn con nha, đây đây nhìn con cái, rồi. Nhìn con cái con, nhìn con cái này, chung ruộng để đền ơn công lao công khổ mà ở đây, cũng ngày vui cháu thừa, rồi nhìn con cái bác, rồi để nhìn ra chơi, ngày ngày vui cháu thôi, dọn đến đây không có gì hơn. Chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu. Rồi tặng cho cháu luôn. Mời đồng chí thành. Từ đây được. Biết nào không được. Ủa cái mày làm cái nằm đi mày. Ủa lập hai lập không à? Nè, hai lập lớn à. Anh em. Được không? Người ta làm lễ chú rể rồi đâu làm gì đây muốn gì vô đây có dạ cái đây có tiền không không có gì thì có tiền không hỏi có gì không có gì mà không có tiền không không cái ngày vui em rồi anh hai có chơi chúc hai em chống tâm năm hạnh phúc cho lâu rồi này quá rồi vậy đòi nói cho anh hai ly rượu tóc cơ khổ khi mình về vợ của anh ba vô anh ba đâu ba lòng buông bước vô luôn người chụp hình đúng không ừ đúng chụp hình đúng không ai vậy vô luôn anh cô có đi không có đi không thôi lại cô dâu đâu vô giờ hãy tặng quà thì tôi cứ tự giờ tặng cho chú rể một cặp nhẫn và một chỉ vàng 24 đây chờ em chút đi em làm lễ cho em được rồi để tặng em một chỉ vàng chỉ này. Rồi còn một chiếc này để nè bây giờ em nói cho nghe là bây giờ đợi đến nha anh kêu anh rể anh kêu lại hai người rồi rồi
đây là bên dưới là bỏ đi ba đi hai người làm lễ bên nhà trai nhé. Thì vô mà tiếp tục. Vô mai à, em cứ vợ chị tặng cho em chỉ vàng. Đó. Đó là rồi. Rồi rồi rồi. Rồi trời đón ra đi đi ngủ đi uống cho ba chị bà không cho khổ. Mày đốt tay đâu. Đấy là tôi thì nay ngày vui của cháu thừa, tôi cũng không có gì hơn để chúc cháu thừa ông tôi và nguyện xe duyên cho cháu thừa trăm năm hạnh phúc, cháu đồ bạc thăng long trăm năm hạnh phúc nha. Rồi cảm ơn chúng tôi, mời chúng tôi. Bây giờ tới bán thì giờ xong đấy. Có ai đó không? Có mời vô. Chúc anh chị trăm năm hạnh phúc. Rồi, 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 rồi uống luôn hết luôn, uống hết luôn. Trong cực khổ con nó đợi đó. Đứng lên, đứng lên. Rồi vậy coi trước thành làm lễ ông bà xong rồi giờ nó còn đóng còn cái anh chị hết rồi. Hết em, vậy thôi là cũng tuyên bố với ông bà cô bác. Vậy là tới làm lễ ông bà là xong. Giờ mình tự do vậy là xong đó. Giờ lành đã đến em ơi, đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xin tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đọc phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hay ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi, đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Bà Nguyệt hôm nay cũng ghé sang thăm, pháo hoa rộn ràng ly cùng ly mà rần rần. Dàn nhạc sập sình vui cả xóm em ơi, biết bao nhiêu người mong được hạnh phúc như mình. Em đừng có xin tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hay ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Giờ lành đã đến em ơi, đang tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long bắt đầu. Thank you.
trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
cho tim anh thôi không lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên em ngày hai. Chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên em ngày hạnh phúc. Từ ngày em vẫn luôn mong chờ anh cuối con đường, nơi cuối nụ con đường trao nhau ánh mắt mộng mơ. Xin được hân hoan chào đón toàn thể quý vị khách quý đã có mặt buổi sáng ngày hôm nay để tham dự buổi lễ tân hôn của chú rể Văn Thừa Sánh Duyên cùng cô dâu Tiết Thủy. Lời nói đầu tiên cho phép MC Ngọc Tiên xin mạn phép thay mặt cho gia đình chủ hôn họ nhà trai đồng hành cùng âm thanh ánh sáng Vân Đời dịch vụ nấu ăn Chí Tâm xin được gửi đến toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng. Thưa quý vị thân mến, từ ngàn xưa cho đến tận bây giờ và mãi tận ngàn sau, tình yêu luôn là một đề tài muôn thuở, là một phép màu kỳ diệu mà chúng ta không thể nói cũng như không thể diễn tả hết bằng lời. Gặp nhau là duyên, quen biết yêu thương nhau là nợ, duyên nợ đã thắt chặt sợi dây tơ hồng kết nối cho chú rể Văn Thừa và cô dâu Tiết Thủy hòa cùng chung một nhịp đập. Và ngày hôm nay chính là ngày mà Nguyệt Lão đã xe duyên cho ông Tơ bà Nguyệt, xe sợi chỉ hồng kết nối cho chú rể và cô dâu nên duyên vợ chồng. Và không làm mất thời gian của toàn thể quý vị khách quý, xin mời toàn thể quý vị hãy hướng mắt về phía sân khấu, dành một tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chào đón cặp đôi uyên ương hạnh phúc nhất, đẹp đôi nhất, đó là chú rể Văn Thừa Sánh Duyên với cô dâu Tiết Thủy, tay trong tay tiến về Đài Hoa hạnh phúc. Bên trên sân khấu của chúng ta ngay giờ phút này, đó là đôi tân lang tân gia nhân đẹp nhất, hạnh phúc nhất.
để cho ngày vui, ngày trọng đại này được trọn vẹn và long trọng hơn thì không thể không kể đến công ơn sinh thành và dưỡng dục của những đấng sinh thành. Và ngay giờ phút này, xin thay mặt ban tổ chức xin trân trọng kính mời chú Tư là chú Tư chú rể và bà Nguyễn Thị Hoa là thăm mẫu của chú rể. Vinh dự đại diện là chủ hôn họ nhà trai, đồng hành cùng chủ hôn họ nhà trai, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Nguyễn Văn Linh và bà Đỗ Thị Mẫn là thân phụ và thân mẫu của cô dâu tiến về sân khấu. Vinh dự đại diện là chủ hôn họ nhà gái, xin mời toàn thể quý vị dành một tràng pháo tay cho chủ hôn hai họ thưa quý vị ạ. À, kính thưa quý vị, sự hiện diện bên trên sân khấu của chúng ta ngay giờ phút này, ngoài cặp đôi uyên ương hạnh phúc nhất, đẹp đôi nhất, thì bên cạnh đó còn có sự xuất hiện rất vinh dự đại diện là chủ hôn hai họ, họ nhà gái được chủ hôn họ nhà trai, rất vui rất vinh dự được đón chào chủ hôn họ nhà gái và toàn thể quý vị khách quý có mặt trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay. Đó là một niềm vui, một niềm hạnh phúc vô cùng to lớn đối với gia đình của chúng tôi. Và đại gia đình đứng bên trên sân khấu cũng không biết nói gì hơn, xin được gửi đến toàn thể quý vị một lời chào cũng như thay một lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất, cũng như trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay, trong quá trình tiếp đón cũng như tiếp đãi, nếu có điều chi mà sơ sót, rất mong toàn thể quý vị thương tình thông cảm bỏ qua cho. Và lời chào xin phép được bắt đầu. Từ ngày xưa dị vợ gả chồng cho con, người ta thường dùng miếng trầu trái cao để bắt đầu hôn nhân tình yêu đôi lứa. Trai lớn lên dựng vợ, gái lớn lên gả chồng, thì trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay, để lưu lại những hình ảnh đẹp nhất, hạnh phúc nhất, thì xin trân trọng kính mời chú rể nắm tay cô dâu tiến về tháp ly để cùng thực hiện nghi thức khai rượu tình yêu. Họ đang ngập tràn hạnh phúc lớn lao, họ đang bắt đầu một cuộc sống mới, một cuộc sống nghĩa vợ tình chồng. Chúng ta là tuổi là già, ta bao nhiêu tuổi vẫn là của nhau, cùng nhau rót chén rượu mừng, dẫu cay dẫu nhạt xin đừng quên nhau. Xin mời chú rể và cô dâu rót chai rượu thứ hai ạ. Và thành gia lập thất ngày hôm nay, đó là mơ ước lớn lao nhất của những đấng sinh thành. Và ngay giờ phút này là giờ phút thiêng liêng nhất để cho chú rể và cô dâu cùng dâng rượu lên sân thân để tỏ lòng hiểu thảo. Xin mời chú rể và cô dâu dâng rượu cho chủ hôn họ nhà trai ạ. Con cất tiếng khóc chào đời, này mẹ đã nói niềm vui chào dâng ngập trời. Bằng yêu thương của cha đã dành để trong mai ấm từng ngày qua con lớn lên. Lời ru mẹ đưa bên cánh bông cho con say giấc ngủ. Mẹ là dòng suối dịu hiền, cha là ánh sáng thần tiên diệu kỳ. Suốt đời con trẻ khắc ghi ơn cha nghĩa mẹ một đời không quên. Xin mến chúc cho chủ hôn họ nhà trai có thêm nàng dâu thảo. Xin mời ông bà nhận rượu.
Kính thưa quý vị thân mến, để chung vui ngày hôm nay, xin mời Hồng Gia tiến lên trên một bước, cùng trao cho nhau một cái bắt tay nồng thắm và uống cạn ly rượu tình thâm. Xin mời toàn thể quý vị bên dưới hãy nâng ly thật cao và rót thật đầy ly và uống thật cạn quý vị nha. Cho MC thấy những chiếc ly của quý vị đi ạ. Ly đâu ly đâu thưa quý vị ạ. Một bước cùng trao cho nhau một cái bắt tay nồng thắm và cười thật tươi, nhìn về phía ông kính để chụp lại tấm hình lưu niệm ạ. Dạ xin mời hai bà xui tiến về phía dưới quý vị quan khách ạ. À, nắm tay xuống luôn hai bà xui ơi. Tiếp theo xin mời hai ông xui ạ. Rồi em chui nhìn lên con nha. Châu rể nhích lên nha. 1, 2, 3. Ok. Rồi, dạ vâng, xin mến chúc cho thông gia được càng ngày càng gắn bó, bền chặt, keo sơn. Kính thưa quý vị, và ngay giờ phút này xin mời chú rể nắm tay cô dâu tiến về tháp bánh để cùng thực hiện nghi thức cắt bánh hạnh phúc. Xin mến chúc cho chú rể và cô dâu tình yêu luôn mãi ngọt ngào như chiếc bánh cưới ngày hôm nay. Nhìn nhau cái, dâu rể nhìn nhau cái, nhìn nhau, chạm cái mũi vô, đúng rồi, ok, chắc ở dưới cái được. Kính thưa quý vị thân mến, để đánh dấu ngày vui ngày trọng đại hôm nay thì xin mời chú rể và cô dâu cùng uống rượu giao tươi. Rượu nồng tình yêu, rượu này ấp ủ bao điều, tình chàng ý thiếp nguyện thề thủy chung. Kính thưa quý vị thân mến, thoang thoảng ta nghe đâu đó có một chàng trai nói với cô gái rằng là anh sẽ là một bờ vai vững chắc, sẽ luôn luôn yêu thương và lo lắng cho em đến suốt cuộc đời, dù cho thời gian có làm em thay đổi như thế nào. Và chàng trai ấy chính là chú rể của chúng ta thưa quý vị. Và để chứng minh tình yêu của chú rể dành cho cô dâu ngọt ngào và như thế nào, xin mời chú rể sẽ dành cho cô dâu một nụ hôn ngọt ngào và đầy lãng mạn thưa quý vị ạ. À. Của chú rể sẽ kéo dài theo chàng pháo tay của toàn thể quý vị. Quý vị dành một chàng pháo tay dài đến đâu thì chú rể sẽ hôn cô dâu dài đến đó nha thưa quý vị ạ. Chú rể đã sẵn sàng chưa của chú rể ạ? Rồi. Mình hơi nhỏ mà, lại đi. Rồi. Rất dễ thương thưa quý vị ạ. Và cho em xin thấy những cánh tay của quý vị đi ạ. Chú rể ơi, môi chạm môi, 1, 2, 3.
Dạ xin mời em đưa mấy đây là chú rể và cô dâu về vòng tay thân yêu của toàn thể quý vị khách quý đi ạ. Okay, dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dần lâu. Thắm tình trầu cao, xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Ngày mai đang cười, ngày vui nhất trong cuộc đời. Nên nghĩa phu thê, duyên đôi ta thắm xanh tình quê. Cô bác họ hàng, ai cũng ngày chờ đêm mong. Đôi lửa sang năm nhanh có con thơ đầu lòng. Và rồi mình về kéo lưới kéo chài, xây đắp cho ngày mai tương lai hai đứa. Em cây anh cây, cây lúa chờ ngày đơm bông. Thề nguyện trọn đời sắc son một lòng. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dần lâu. Thắm tình trầu cao, xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Ngày mai đám cưới, ngày vui nhất trong cuộc đời. Nên nghĩa phu thê, duyên đôi ta thắm xanh tình quê. Cô bác họ hàng, ai cũng ngày chờ đêm mong. Đôi lửa sang năm nhanh có con thơ đầu lòng. Và rồi mình về kéo lưới kéo chài, xây đắp cho ngày mai tương lai hai đứa. Em cây anh tây, cây lúa chờ ngày đơm bông. Thề nguyện trọn đời sắc son một lòng. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dần lâu. Thắm tình trầu cao, xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dần lâu. Thắm tình trầu cao, xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dần lâu. Thắm tình trầu cao, xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Đôi má em hồng
quyết tâm yêu là sẽ chẳng hài lòng. Tình chỉ đẹp khi tình còn dang dở và tình lỡ trao em đều em có siêu lòng. Thời tiết trái gió trở trời chắc em cần lắm một người như anh. Bên hiền ánh khói làm chiều, bên hồng tươi mát một dòng sông xanh. Mai một lòng thương nhau chờ nhau cho đến bây giờ nay mai về sau. Bao nhiêu sóng gió bao nhiêu gian khó bên em đã có anh rồi. Gió nhẹ nhàng đung đưa nhành hoa ta dắt nhau về du dương lời ca. Em mà đồng ý em mà nhất trí lên phường ta ký tên liền. Hẹn cùng chiều về bước đi ở trên bờ đê dịu dàng hiền hòa giáng sinh cho ngày mà chê. Nhìn kia đàn bầu đêm nay cũng đã trổ bông. Thương anh lâu rồi ngày đêm vẫn cứ chờ trong. Anh là trai bị giường em là cô gái nông thôn. Nghe bên sông rộn ràng trong lòng em thấy nôn nôn. Thương con cho ngoài đồng có bay lá bay lo. Anh ơi mình về tính chuyện từ mà thương. Ngày sống qua nỡ khắp dùng anh còn ngại ngùng không bước qua. Xin phép cha mẹ cho hai gia đình mình tiến xa. Ngày mai nâng ly chúc mừng cô bác họ hàng ai cũng ưng. Nào nức rau rực ngày tới lòng vui quá chừng. Chiều đàn ai buông tích tịch tinh tăng. Chờ là chờ anh sang mang theo pháo hoa kiều vàng. Này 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 anh ơi rước em về dinh. Ra tháng giêng năm sau mình làm đám cưới linh đình.
trời, đạp mây xanh năm nay xuống trời. Anh năm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắm đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhưng mà em ở đâu anh mang trầu cá quan nước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cô ra muốn. Phải buồn rầu sắp sinh nhạc nóng đưa